Xin kính chào quý vị thính giả. Tôi là bác sĩ Khuất Thị Hải Oanh, là giám đốc của Trung tâm Hỗ trợ Sáng kiến Phát triển Cộng đồng SCDI. Hôm nay tôi rất là vui được có mặt ở trong studio này để trò chuyện với quý vị. Và chắc là nhiều quý vị cũng biết ngày hôm nay là ngày 1 tháng 12 là ngày Thế giới phòng chống AIDS. Nên hãy cho phép tôi được mở đầu cái cuộc trò chuyện hôm nay bằng việc là nói chuyện về HIV. Dạ, vâng. Thật ra thì mình chẳng biết là hôm nay thì chị Oanh cũng rất là bận, bởi vì cũng chắc chắn là hôm nay cũng sẽ có rất là nhiều những cái hội nghị muốn mời chị Oanh đến làm khách mời. Buổi trưa công sở ngày hôm nay có thể nói là rất là may mắn khi mà lấy được một tiếng quý giá trong ngày hôm nay của chị để mời chị đến với chương trình. Và thưa các bạn, cũng như chị Oanh vừa chia sẻ là hôm nay là ngày 1 tháng 12 là ngày Thế giới phòng chống HIV/AIDS. Và câu chuyện của chúng tôi ngày hôm nay cũng sẽ xoay quanh về nội dung này. Và nếu các bạn thính giả quan tâm thì chúng ta có thể chuyển những câu hỏi cho bác sĩ Oanh thông qua số điện thoại đường dây nóng của chương trình là 0437919191, hoặc các bạn cũng có thể là đặt những cái câu hỏi trong trang fanpage của chương trình ở trên Facebook ở địa chỉ là buổi trưa công sở FM91. Chúng ta sẽ bắt đầu câu chuyện buổi trưa này bằng những thông tin về HIV/AIDS tại Việt Nam. Vâng, không biết là các bạn có biết không, nhưng mà Thắng có biết là ở Việt Nam hiện nay đang có bao nhiêu người sống chung với HIV không? Thật ra thì em phải thú thật là cái con số cụ thể thì em không nắm rõ chính xác, và cái này chắc là phải nhờ cho chuyên gia rồi. Thì hiện nay là cả nước mình là có theo báo cáo của Cục phòng chống HIV/AIDS mà tôi vừa mới được nghe sáng hôm nay, dạ. Thì hiện nay ở nước mình là đang có 215.000 người sống chung với HIV. Mà 215.000 người này là người mà đã xét nghiệm và phát hiện ra. Thế còn những người mà chưa đi làm xét nghiệm thì có khi là cũng là một cái con số tương đối là lớn nữa. Như vậy thì có thể nói là HIV nó vẫn đang là một cái vấn đề khá là quan trọng ở Việt Nam. Vâng. Và đó là con số những người đang sống chung cùng với HIV/AIDS. Thế với câu chuyện của chị Ái ngày hôm nay thì chúng ta sẽ không dừng lại ở việc đưa ra con số chứ, đúng không ạ? Đúng. Vấn đề là con số thì nó chỉ là con số thôi. Dạ. Quan trọng là chúng ta phải làm gì. Cũng theo báo cáo của Cục phòng chống HIV/AIDS thì hiện nay cho đến từ khi cái đầu vụ dịch HIV cho đến bây giờ thì đã có khoảng gần 90.000 người là chết vì AIDS. Đấy là một con số rất lớn, mà nhất là các bạn mà bên VOV giao thông thì thử tưởng tượng là mỗi một năm mà tai nạn giao thông cướp đi khoảng 9.000 người. Thế trong khi đó thì HIV đã cướp đi 90.000 sinh mạng. Và đa số là mọi người trẻ thôi, rất là trẻ, thường là ở trong độ tuổi lao động, trong tuổi thanh niên. Nhưng mà có một cái điều mà có thể nói là may mắn là hiện nay chúng ta đã có những cái biện pháp để can thiệp, để mà ngăn chặn cái sự lây truyền của HIV, cũng như là điều trị cái virus HIV đấy để cho nó không làm cho người ta đổ bệnh và không làm cho người ta chết nữa. Thế giới bây giờ thì cũng đứng trước một cái triển vọng rất là khả quan, đấy là chấm dứt dịch HIV. Việt Nam thì cũng tham gia vào ký cái mục tiêu phát triển bền vững, và một trong những cái chỉ số của cái mục tiêu đấy là vào năm 2030 là sẽ chấm dứt cái dịch HIV. Thế thì để chấm dứt cái dịch HIV ấy, thì hiện nay đang có hai cái nhóm biện pháp mà quan trọng nhất. Thứ nhất là biện pháp dự phòng. Thì chắc là chúng ta biết rồi. Nếu quan hệ tình dục với người mà không phải là bạn tình thường xuyên của mình, hay là với người có HIV, thì nhớ là phải dùng bao cao su, và dùng từ đầu, không phải là đến lúc nào chuẩn bị. Không phải lâm trận mới dùng mà phải dùng từ đầu, đúng không ạ? Dạ. Thế là cái biện pháp đấy thì tất cả mọi người đều cần phải áp dụng. Dạ. Thế còn với những người mà người ta có tiêm trích hoặc là có các cái can thiệp mà liên quan đến máu thì phải dùng cái dụng cụ mà đã được tiệt trùng, hoặc là phải dùng dụng cụ riêng. Nhưng có một cái biện pháp mà quan trọng rất là hiệu quả để trong cái việc là chấm dứt cái dịch HIV đấy và giữ lại cái cuộc sống cho những người có HIV, đấy là điều trị bằng thuốc kháng virus HIV. Thì cái điều trị bằng thuốc kháng virus HIV này thì nó rất là kỳ diệu, bởi vì chính mắt tôi đã chứng kiến những người mà sắp chết rồi, gia đình dựng rạp rồi,
Yeah. Tức là dựng dạp chuẩn bị đám ma rồi. Thế nhưng mà người ta được điều trị và người ta khỏe trở lại, người ta lại lấy vợ lấy chồng, người ta lại sinh con đẻ cái, người ta lại đi làm như bình thường. Và mấy năm trở lại đây thì ở trên thế giới người ta còn phát hiện ra là nếu mà những người mà nhiễm HIV mà được điều trị bằng cái thuốc kháng virus ARV này, mà người ta tuân thủ điều trị tốt, người ta uống thuốc đúng giờ, người ta uống thuốc đúng liều, thì không những là người ta giữ lại sức khỏe cho người ta, mà người ta còn gần như là chấm dứt cái việc lây truyền sang cho người khác. Oh, yeah, vâng. Thằng không biết điều đấy à? Nhưng mà em thấy là cái không biết là cái kinh phí để mình có thể là sử dụng thuốc hỗ trợ kháng virus HIV ARV đấy thì nó có quá đắt không? Không, nó không quá đắt. Cái kinh phí hiện nay người ta tính ra là nếu mà mua cái thuốc những cái thuốc mà của Ấn Độ ấy, thì một năm khoảng vài triệu, 3-4 triệu là có thể mua được thuốc điều trị cho cả năm. Cho đến tận ngày hôm nay thì đa số cái kinh phí để điều trị thuốc ARV đấy thì vẫn là do các cái tổ chức quốc tế họ tài trợ. Có 2 nhà tài trợ lớn là chính phủ Mỹ và Quỹ Toàn cầu. Thế nhưng mà tới đây thì khi mà các nhà tài trợ giảm dần và rút đi thì chính phủ cũng đã có cái kế hoạch để mà đưa cái điều trị ARV này vào trong bảo hiểm y tế. Đó là một phần bảo hiểm y tế sẽ chi trả cho cái điều trị ARV này. Nhưng mà sở dĩ mà hôm nay tôi lại nói cái câu chuyện này ở đây là bởi vì là đang có một cái rào cản rất là lớn cho người nhiễm HIV để điều trị ARV. Chúng ta biết rằng là HIV thì lây từ cái người có HIV xa, đúng không? Yeah. Thế bây giờ người ta có thể chặn cái chuyện lây truyền đấy bằng cách là những người có HIV thì uống thuốc ARV. Nếu người ta cứ uống thuốc ARV là gần như người ta không lây nữa. Thế thì dần dần là hết, không còn HIV nữa. Nhưng bây giờ người có HIV thì người ta vẫn bị kỳ thị rất là nặng nề. Người ta rất sợ lộ, người ta sợ bây giờ nhiều người nhiễm HIV người ta thà là chết còn hơn là để cho mọi người, cho cộng đồng, cho sếp, cho đồng nghiệp, bạn bè, hàng xóm biết là mình người có ta nhiễm. HIV. Đấy. Yeah. Thế thì bây giờ vấn đề nó là ở cái chỗ đấy. Yeah. Mà đấy là cái vấn đề mà cần cái sự tham gia của tất cả mọi người. Nếu như ai đấy, mọi người đều không sợ HIV nữa, bởi vì thật ra là nếu người ta HIV nó không phải là ngồi cạnh này có thể nhảy sang được, nó chẳng lây qua không khí. Tôi với Thắng có uống chung một cốc này nó cũng chẳng lây HIV cho nhau. Thế nhưng mà nó chỉ là lây qua, chúng ta biết là lây qua quan hệ tình dục nếu chúng ta không dùng bao cao su, nó lây qua đường máu nếu chúng ta dùng chung. Thế mà trong khi đó thì nếu như mà người nhiễm HIV người ta uống thuốc ARV là người ta sẽ không lây nữa. Thế thì toàn xã hội là phải có một cái nhiệm vụ là bây giờ làm thế nào để hỗ trợ cho những người có HIV đấy họ điều trị ARV. Vâng. Và để làm được điều đó thì có lẽ cái điều mà chúng ta cũng sẽ phải chia sẻ với cộng đồng đó là cái cách mà chúng ta đối xử với những người có HIV như thế nào. Vì không biết là với bên trung tâm của chị, với cái quá trình mà chị cũng đã làm việc rất là nhiều năm với những cái người nhiễm HIV/AIDS thì chị thấy là trong những cái quãng thời gian một vài năm trở lại đây thì cái cơ hội việc làm hoặc là cái sự đón nhận của cộng đồng đối với những người có HIV thì đã được cởi mở hơn và đã có nhiều cơ hội hơn cho họ chưa? Bây giờ thì cái sự kỳ thị nó cũng giảm đi. Yeah. Giảm đi rất là rõ rệt nếu mà so với 10 năm trước. Và đặc biệt là vì là bây giờ có thuốc điều trị ARV rồi, cho nên là người ta khỏe mạnh bình thường. Nếu như mà người ta không nói thì cũng chả ai biết là người ta có HIV. Thế thì người ta cũng đi làm bình thường. Nhưng mà có một số người ấy, thì người ta vẫn tức là nếu như người ta biết là cơ quan hàng năm có tổ chức khám sức khỏe định kỳ hay cái gì đấy thì người ta vẫn rất là sợ là bị lộ. Thế người ta có thể là sẽ đi làm những cái công việc không chính thức. Thế để mà không bị phải làm xét nghiệm. Bởi vì có một số về nguyên tắc ấy, theo luật ấy, là muốn xét nghiệm HIV cho ai đấy thì phải được sự đồng ý của người ta. Đấy là luật đấy. Mà nếu mà không làm như thế là phạm luật đấy, là có thể là bị kiện. Thế nhưng mà một số cơ quan thì có vẻ như là cũng vẫn bỏ qua cái điều này. Và nhiều người có HIV thì không dám lên tiếng, biết là cơ quan làm sai, làm phạm luật nhưng mà không dám lên tiếng, nên là dẫn đến cái việc là người ta
tự người ta rút ra. Thế cũng có những cái cơ quan thì khi mà biết là đồng nghiệp của mình là có HIV thì nói khéo để cho người ta bỏ việc, tìm mọi cái cách để cho người ta bỏ việc, không nói rằng là tôi đuổi việc anh vì là anh có HIV. Nói khéo, anh có thể nghỉ ở nhà rồi vẫn hưởng nguyên lương rồi thì vân vân, rồi tìm những cái cách để dần dần là loại người ta ra, thì dẫn đến cái việc là người có HIV là người ta vẫn đang rất là sợ bị kỳ thị. Và vì là người ta sợ bị kỳ thị như thế, sợ bị lộ cái tình trạng nhiễm HIV của người ta, mà rất nhiều người là không đến điều trị. Tôi chỉ đưa ra một con số là hiện nay cả Việt Nam là có 215.000 người là đã biết là nhiễm HIV rồi. Nhưng mà đến ngày hôm nay thì chỉ có 115.000 người là đang điều trị thôi. Có nghĩa là mới chỉ được có hơn một nửa một tí thôi. Thế còn lại là xấp xỉ một nửa là không điều trị. Người ta vẫn còn đang giấu, người ta vẫn còn không muốn đến điều trị vì người ta rất là sợ là bị lộ. Thế nên là đây cũng là trách nhiệm của cả xã hội, cả cộng đồng. Làm sao để không kỳ thị người ta, làm sao để cho người ta cảm thấy yên tâm khi mà người ta đến điều trị như là một bệnh mãn tính thông thường. Bởi vì nếu người ta mà uống thuốc thì người ta cũng như là một bệnh mãn tính thông thường, người ta chẳng lây cho ai nữa. Người ta khỏe mạnh, người ta đi làm, như là tôi bị cao huyết áp, như là tôi bị hen, như là tôi bị tiểu đường, như là một cái bệnh mãn tính thôi. Thế thì vấn đề ở đây là cộng đồng và xã hội cần phải hiểu cái điều này, và cần phải hiểu rằng là mình phải hỗ trợ, chia sẻ với những người có HIV và không kỳ thị họ. Vâng. Thật ra em thấy có một cái quãng thời gian khi mà một loạt những cái thông tin truyền thông đưa ra về tác hại của HIV/AIDS, hồi đó thì chúng ta chưa tìm ra những cái phương pháp để điều trị, để hạn chế virus HIV. Nhưng bây giờ khi mà chúng ta đã có rồi thì cũng giống như chị vừa chia sẻ, virus HIV hiện nay thì mình cứ coi nó giống như là một cái bệnh thông thường, một cái bệnh mà chúng ta sẽ có thể điều trị được nếu mà chúng ta điều trị đúng lộ trình thôi. Còn việc mà truyền thông để cho mọi người hiểu và có thể thông cảm và đồng cảm cho những người nhiễm H thì có vẻ bây giờ cái quãng thời gian này em thấy là nó cũng chưa được là quá đẩy mạnh. Thế nên là dân mình là bị nhớ cái thông tin là HIV nó giống như là ký án tử rồi, là chắc chắn là rất là nguy hiểm và họ cảm thấy sợ sệt. Thậm chí em nghĩ là nếu mà như những gì chúng ta tìm hiểu thì ung thư là ở những cái giai đoạn 2 hoặc giai đoạn 3 thì chắc chắn là rất là khó điều trị và thường là khả năng tử vong rất cao. Còn bây giờ thì HIV đó lại không là như vậy. Khi mà chúng ta điều trị đúng lộ trình và đảm bảo đủ thuốc thì nó cũng sẽ giống như căn bệnh khác. Các căn bệnh khác chúng ta có thể khỏi và bình phục hoàn toàn như bình thường, đúng không ạ? Đúng rồi, chúng ta có thể, mọi người có thể sống bình thường, khỏe mạnh, đi làm, lấy vợ lấy chồng, sinh con đẻ cái bình thường như Thắng với cả tôi đây. Thế nhưng mà với những cái hoạt động bên trung tâm của chị thì chị có thấy là hiện nay thì mình đang có những cái hoạt động đẩy mạnh như thế nào để tạo việc làm hoặc là để giúp cho cộng đồng sẽ có một cái gì bớt kỳ thị hơn với những người có H không? Những cái can thiệp ở cộng đồng ấy thì đúng là thời gian vừa rồi thì chúng tôi cũng không làm nhiều, nhưng mà chúng tôi làm nhiều hơn với chính những cái cộng đồng của người có HIV. Vâng. Và những cái cộng đồng của những người mà có nguy cơ nhiễm HIV cao, thì để cho họ giảm đi cái sự tự kỳ thị. Bởi vì đôi khi kỳ thị nó là hai chiều. Vâng. Tôi cứ thu mình lại thì mọi người sẽ không cởi mở với tôi. Thế nên là khuyến khích người có HIV là tự tin, chia sẻ thông tin của mình nếu như mà họ cảm thấy là khi nào mà họ cảm thấy sẵn sàng, họ cảm thấy hoặc chia sẻ thông tin với những người mà họ cảm thấy là tin tưởng, là an toàn. Thế rồi tạo ra các cái mạng lưới để trong đó thì mọi người có thể chia sẻ và hỗ trợ lẫn nhau. Thì để cho, bởi vì đối với người có HIV ấy, thì cái yếu tố tâm lý nó rất là quan trọng. Cái yếu tố tâm lý nó ảnh hưởng đến không chỉ là sức khỏe tâm thần mà cả sức khỏe thể chất của người ta. Thì chúng ta thấy là 10 năm trước thì gần như là rất là khó để mà có một người có HIV xuất hiện trên truyền hình và nói là tôi là người có nhiễm H, đúng không? Bây giờ thì chúng ta thấy rất là nhiều. Và các bạn ấy sau khi mà thường là các bạn ấy nói là sau khi mà các bạn ấy bộc lộ rồi thì các bạn ấy cảm thấy như là trút đi được một gánh nặng. Và các bạn ấy thoát khỏi cái nhà tù đấy. Khi mà mình phải che giấu cái điều gì đấy thì nó rất là nặng nề.
và các bạn ấy cảm thấy là nhẹ nhàng. Lúc đấy thì các bạn sẽ biết là người nào thật sự là quan tâm đến mình, thế người nào thật sự yêu thương mình. Còn những người ta không yêu thương mình thì mình cũng không nhất thiết phải không quan tâm người ta ta. quá. Yeah, ok, em đồng ý. Vâng, như vậy là như chị vừa chia sẻ thì chúng ta cũng phải có cái sự tương tác từ hai chiều. Trước tiên là bản thân với những người mà nhiễm H thì chúng ta cũng phải cố gắng là cởi bỏ cái tự ti của bản thân để có thể là đi khám, đi điều trị và muốn hòa nhập với cộng đồng. Thì khi mà người ta nhìn thấy mình như vậy thì dần dần thì mọi người cũng sẽ bớt những cái kỳ thị đi, đúng không ạ? Lúc đầu có thể mọi người e ngại nhưng về sau thì mọi người sẽ thấy là nó cũng bình thường. Vâng, lúc nãy thì chúng ta đã nói một câu chuyện khá là dài về HIV. Bây giờ thì chúng ta sẽ cùng nói thêm những cái câu chuyện liên quan. Tức là hiện nay thì có rất là nhiều những cái yếu tố, những cái hoàn cảnh, những cái gọi là cạm bẫy để dễ dẫn đến chúng ta vào những cái con đường mà có khả năng lây nhiễm HIV. Ví dụ như là ma túy, ví dụ như là mại dâm. Thì chị sẽ muốn chia sẻ với thính giả, với khán giả của buổi trưa công sở về điều gì trước? Nói chuyện mại dâm trước nhé. Mại dâm. Dạ. Thật ra thì cái tỷ lệ mà nhiễm HIV ở trong người bán dâm ở Việt Nam ấy thì bây giờ nó không phải là cao. Dạ. Nó loanh quanh vào khoảng 2-3% gì đấy. Thế thì nếu mà so sánh cái tỷ lệ đấy với cái tỷ lệ mà nhiễm ở trong số những người mà nam có quan hệ tình dục đồng giới thì ở một số thành phố lớn như Hà Nội và thành phố Hồ Chí Minh thì những người nam mà có quan hệ tình dục đồng giới thì cái tỷ lệ nhiễm HIV nó cao hơn là ở trong số những phụ nữ mà làm mại dâm. Vâng. Thế tuy nhiên thì bởi vì là cái người mà những phụ nữ mà làm mại dâm ấy thì họ có một số lượng khách hàng rất là đông đảo. Vâng. Đúng không ạ? Phải lên đến hàng triệu người, chắc thế. Thế cho nên là nếu như mà người ta trong số các bạn đấy mà có những người mà có HIV ấy, thì cũng có cái nguy cơ là sẽ lây ra cho bạn tình một số nhiều hơn một người. Vâng. Bởi vì chả có ai đi làm mại dâm có một khách hàng cả. Đúng không? Thế rồi từ những cái khách hàng đấy thì có thể là sẽ lây sang vợ của họ, bạn gái của họ. Vì thế cho nên là cái việc mà phòng chống HIV với những người trong cái gọi là lĩnh vực mại dâm ấy, thì rất là quan trọng. Mà nếu như mà tôi chỉ nói khi mà tôi nói câu này thì mọi người hay cười, nhưng mà tôi lại nói lại câu này là những cái người mà bán dâm ấy thì người ta không tự quan hệ tình dục với nhau mà phải có khách mua dâm. Người ta quan hệ tình dục với khách mà người ta phải có nhiều khách, đúng không ạ? Không ai có bán dâm mà lại có cả đời có 1-2 khách cả. Thế cho nên là nếu như mà chúng ta bảo vệ được cái sức khỏe của cái người bán dâm đấy thì chúng ta bảo vệ được sức khỏe của toàn xã hội. Đúng không? Thì nếu mà những người bán dâm đấy mà không nhiễm HIV thì những khách đi mua dâm và vợ của họ và bạn gái của họ cũng không có nguy cơ. Có khi mà chị đem cái câu chuyện này ra mà chị nói cái câu chuyện như vậy thì mọi người lại nghĩ là chị cũng đang muốn gọi là hợp thức hóa mại dâm, hoặc là cũng có ý nào đó đồng tình với cái lĩnh vực này không? Em sẽ không dùng từ hoạt động mà em sẽ dùng từ lĩnh vực giống như cách nói của chị. Thật ra thì cái câu chuyện mà hợp pháp hóa mại dâm hay không cứ nói đi nói lại nói cũng nhiều rồi đấy, phải chục năm nay rồi cũng chẳng có kết quả. Thật ra thì hợp pháp hóa hay không ấy thì đối với tôi nó không phải là quan trọng. Không phải là quan trọng, mà quan trọng là xã hội nhìn nhận mại dâm như thế nào và đối xử với cái người bán dâm và người mua dâm như thế nào, đặc biệt là với người bán dâm như thế nào. Chứ còn nếu như mà người ta vẫn bị coi là tệ nạn xã hội, tệ nạn xã hội là thứ không mong muốn, đúng không? Là phải loại trừ nó đi. Thì chúng ta làm sao có thể bảo vệ họ được? Đúng không? Nếu mà tệ nạn xã hội là cái thứ mình không muốn có, thế mà tệ nạn xã hội là mình phải loại trừ chứ. Thì bây giờ câu hỏi đặt ra là, thứ nhất là có loại trừ được mại dâm không? Đố Thắng trả lời đi. Có loại trừ được mại dâm không? Theo quan điểm của cá nhân em thì sẽ rất khó. Có, thì bây giờ Thắng trả lời là có hay không đi. Không ạ.
Đúng rồi. Vâng. Không thể nào loại trừ được mại dâm cả. Vâng. Cái chuyện này nó có hàng nghìn năm nay rồi. Dạ. Và nếu như mà chúng ta nhìn vào xung quanh các nước thì chả có nước nào mà không có mại dâm. Kể cả là những nước Hồi giáo khắc nghiệt, nếu mà tội mà ngoại tình là bị ném đá thì vẫn còn có mại dâm, vẫn có nhà chứa, vẫn có những người phải đi bán dâm để kiếm sống. Thế thì đấy là cái thứ nhất. Thì chúng ta bảo là loại trừ là không được rồi. Vâng. Thực tế là nó không được rồi, nó không thực tế. Cái thứ hai nữa là cái người bán dâm ấy họ là ai? Họ là ai? Họ là công dân của cái nước Việt Nam này. Họ là có thể là bạn bè người quen của mình, nhưng mà ít nhất là họ cũng có cha, có mẹ, có anh em họ hàng, họ cũng là những người trong cộng đồng này. Mình muốn loại trừ họ à? Mình phải thương nhau chứ, đúng không? Người trong một nước phải thương nhau cùng mà. Thế và cái điều nữa là chúng ta phải hiểu rằng là tại sao họ lại đi bán dâm? Có phải là họ muốn đi bán dâm hay không? Có phải là cái việc đi bán dâm làm cho họ vui sướng hay không? Trong đa số các trường hợp, mà tôi thì gặp hàng nghìn người bán dâm rồi. Dạ. Trong đa số các trường hợp thì câu trả lời là không. Tôi hay gặp có hai cái nhóm người, hai cái lý do mà làm cho người ta đi bán dâm. Thứ nhất là các em rất là trẻ, 17, 18 tuổi, ở quê, thường là ở quê, ở Tuyên Quang, ở những cái nơi miền quê. Dạ. Không có cách nào để kiếm sống. Ruộng đất thì cũng ít, bây giờ lại đô thị hóa rồi, dân thì đông, ruộng đất thì ít. Cuộc sống ở quê thì cũng vất vả. Nhìn thấy bạn bè 16, 17, 18 tuổi lấy chồng, xong rồi chồng uống rượu đánh cho suốt ngày. Thế trong khi đấy cuộc sống ở thành phố thì có vẻ là hấp dẫn hơn nhiều. Nó ít nhất là nó đỡ nặng nhọc hơn. Dạ. Thế cho nên là đấy là cái nhu cầu rất là chính đáng, được có một cuộc sống tốt đẹp hơn. Thì các em sẽ đi tìm kiếm các cái cơ hội đấy. Trong cái con đường đi tìm kiếm các cơ hội đấy thì các em sẽ gặp những cái người là gọi là, bây giờ mình gọi là buôn người. Những cái đường dây buôn người, đưa người đi. Khi mà tôi đến ví dụ tuyển Thắng đi chẳng hạn, thì tôi sẽ không bảo rằng là em ơi em đi làm mại dâm. Chắc chắn rồi. Mà là chị đưa em lên Hà Nội hay là đi vào Sài Gòn em bán quần áo này, em đi phục vụ ở trong quán ăn cho chị này, vân vân. Thì đấy là cái bước đầu tiên để lôi các em ra khỏi nhà. Và sau đó thì các cái việc nó diễn ra, để cuối cùng thì các em sẽ đồng ý. Cái số ép buộc thì cũng ít thôi, cũng có, nhưng là ít thôi. Nhưng mà tạo nên một cái áp lực mà làm cho các em thấy rằng là cái việc mà các em quay trở về là không thể. Và các em chấp nhận là cái việc đi bán dâm. Cái số đấy tương đối là nhiều. Những cái em trẻ đấy là cái con đường tương đối là đặc trưng cho các em trẻ. Cái thứ hai nữa là, một cái nhóm thứ hai nữa là những người không còn trẻ, nhưng mà rơi vào trong cái tình trạng quá là túng quẫn. Ở quê lên thành phố kiếm việc làm, không có việc làm, hoặc là rơi vào trong tình trạng là con ốm con đau, không có tiền rồi vân vân. Đi buôn thúng bán mẹt bị công an đuổi chạy, rồi thì không bán được, rồi mưa gió, rồi ế hàng, rồi rất nhiều lý do. Và cuối cùng thì người ta phải có tiền để sống. Nhiều khi chúng ta cứ nghĩ đến chuyện là mọi người cứ bảo là sao không kiếm việc gì mà làm. Rất nhiều lần tôi nghe câu đấy. Nói thì dễ, nhưng mà với một người trình độ thì đa số là trình độ thì hạn chế, không có cái gia đình hỗ trợ được gọi là nhiều. Rất nhiều trường hợp là đa số là phải tự lo cho mình, hoặc là còn phải lo cho người khác nữa. Thế thì ở trong cái bối cảnh như vậy thì đi làm mại dâm là một cái con đường để có thể kiếm được đồng tiền ngay lập tức. Nên là suy cho cùng ấy, thì đa số những người đi làm mại dâm ấy là vì lý do kinh tế, vì phải kiếm sống, vì phải kiếm tiền. Và khi mà người ta đã bắt đầu cái con đường này rồi thì bản thân ở trong cái công việc mà làm mại dâm đấy, nó cũng có rất là nhiều rủi ro, nó có rất là nhiều những cái đau khổ ở trong đấy. Nên là nếu như mà chúng ta
người ta cố gắng để loại trừ họ, thì thật ra chúng ta chỉ làm những cái đau khổ đấy nó nhiều hơn thôi. Thực sự là như thế, làm cho người ta có nguy cơ cao hơn. Đơn giản như là bây giờ nếu công an cứ thỉnh thoảng lại có một chiến dịch đi Truy gọi quét. là triệt phá, Vâng. thế thì lúc đấy là phải người ta, nếu người ta không làm được, nếu người ta không bắt được khách, không có khách thì người ta sẽ không có tiền. Cái ngày hôm đấy không có tiền, cái ngày hôm sau nếu công an vẫn còn đóng chốt ở đấy không có tiền, người ta sẽ phải tìm bằng mọi cách để người ta kiếm được tiền. Nếu khách không muốn dùng bao cao su, có thể người ta cũng vẫn phải đi, bởi vì đến bữa rồi phải ăn, đến bữa phải cho con ăn. Có thể là con còn ốm, con còn đau, con còn đến ngày đến tháng thì phải trả tiền trọ cho chủ trọ, vân vân. Cuối cùng vẫn là gánh nặng về cơm áo gạo tiền. Chưa kể là rất là nhiều chị em thì còn vay nợ lãi nữa. Và thường là các chị em vay nợ theo trả nợ hàng ngày, trả lãi hàng ngày. Thế mà nếu như mà ngày nào mà không có thì là chủ nợ đến đòi. Đòi nhiều quá có thể họ đánh đập, có thể họ đay nghiến, họ xỉ vả. Thì với tất cả những cái áp lực như thế thì lúc đấy họ sẽ làm bất kỳ cái gì để có tiền. Và lại quay trở lại cái câu chuyện là nếu sức khỏe của họ không được bảo vệ thì sức khỏe của toàn xã hội, của cả cộng đồng không được bảo vệ. Đúng không? Nhiều người Nếu sẽ như họ bị lao thì họ rất có thể dễ dàng lây cho khách hàng. Nếu họ bị viêm gan B, viêm gan C, họ có thể rất là dễ dàng lây cho khách hàng. Làm gì có cái thứ dịch vụ nào, quan hệ nào mà lại gần gũi như là quan hệ mại dâm, đúng không? Cho nên là nếu như mà xã hội chúng ta cần phải hiểu cái điều đấy. Họ là một phần của xã hội này, họ là anh chị em của chúng ta. Và họ làm một phần, họ gắn bó rất là chặt chẽ với xã hội chúng ta. Và chúng ta không có cách gì để loại trừ mại dâm đâu. Nên là tốt nhất là chấp nhận nó như là một cái hiện tượng xã hội và tìm cái cách để bảo vệ những cái người mại dâm này, để giảm thiểu các cái nguy cơ cho họ. Thì đấy chính là cái cách bảo vệ cộng đồng. Còn để mà làm hạn chế cái tình trạng mại dâm thì phải tập trung vào cái chuyện là hạn chế cái buôn bán người và tăng các cái cơ hội nghề nghiệp, các cái cơ hội việc làm, đặc biệt là ở những cái vùng khó khăn, đặc biệt là với những cái em gái và cả em trai nữa mà các em ấy không có được cái sự gọi là hỗ trợ nào để mà bắt đầu cuộc sống. Thì tôi nghĩ là mình sẽ đỡ hơn, tức là cái số người mà phải đi bán dâm sẽ ít hơn. Nhưng mà còn lại thì nếu người ta đã ở trong đấy rồi thì chúng ta cần phải bảo vệ họ, đừng coi họ là tệ nạn xã hội nữa. Và có lẽ là với cái câu chuyện này ngày hôm nay thì sẽ có rất là nhiều các bạn thính giả của buổi trưa công sở cũng sẽ có rất là nhiều những ý kiến trái chiều khác nhau. Và chúng tôi chờ đợi những cái câu hỏi của các bạn. Nếu những cái băn khoăn, những cái thắc mắc của các bạn liên quan đến cái câu chuyện mà hai chị em tôi đang chia sẻ thì các bạn có thể là chuyển đến fanpage của chương trình hoặc là gọi đến số là 0437919191 để kết nối trực tiếp với cả chị Hỏi Anh để có thể đem đến cho chị những cái thắc mắc của các bạn. Còn bây giờ thì chắc là chúng ta sẽ thư giãn một chút, chia tay với HIV, chia tay với cả mại dâm để đến với âm nhạc một tí được không ạ? Rất là nhất trí. Vâng ạ. Và trong cái danh sách mà chị chuyển cho em thì chúng ta còn tới 5 bài hát nữa. Hôm nay thì bài tiếp theo chị muốn phát sẽ là bài hát gì đấy? Tôi muốn là phát bài Người Mèo Ơn Đảng. Vì khi mà tôi hỏi ý kiến ở trên Facebook của tôi thì cái người mà yêu cầu đầu tiên đấy là bạn Tuấn Anh ở Điện Biên và yêu cầu bài Người Mèo Ơn Đảng. Vâng, chúng ta sẽ đến cái ca khúc này ngay bây giờ ạ. Người Mèo Ơn Đảng.
Các bạn thân mến, chúng ta cùng quay trở lại với chương trình buổi trưa công sở trên kênh VOV Giao thông Quốc gia của Đài Tiếng nói Việt Nam. Và hôm nay thì chúng ta cũng đã có một cái cuộc trò chuyện. Mạnh Thắng nghĩ rằng đây là một cái trò chuyện rất thú vị trong những chương trình buổi trưa công sở Mạnh Thắng đã từng làm. Gặp một người phụ nữ cũng thú vị không kém. Bằng chứng là không chỉ riêng cá nhân Mạnh Thắng đâu, mà còn đây có rất là nhiều người bạn, rất nhiều thính giả có lên fanpage của chương trình comment là em đọc, chị không phải định chị cho đây là em đọc đấy nhá. Chị mọi người lên fanpage mọi người có thể tự đọc được mà. Lúc nãy thì chúng ta đã chị muốn khép lại cái câu chuyện về mại dâm để chuyển sang cái chủ đề về ma túy chưa? Hôm nay toàn chủ đề nóng thôi. Chắc là nói chuyện ma túy đi. Ma túy vậy. Tại vì nó cũng đang rất nóng. Trước đó thì em cũng muốn hỏi chị một chút, bởi vì trước giờ lên sóng thì chị em mình cũng trao đổi, và chiều nay thì chị cũng có một cái hội thảo. Thì chị có tối đa là khoảng bao nhiêu phút nữa? Bây giờ là 1:15 ạ. Tối đa bao nhiêu phút nữa để chị em mình có thể trò chuyện cùng với nhau ạ? Chắc là chị sẽ phải rời khỏi đây lúc 1 giờ. 1 giờ, ok chị. Vâng, cũng là lúc mà chúng ta khép lại chương trình. Ok. Dạ, vâng ạ. Nào, chúng ta nói về ma túy. Thì bây giờ nói một tí về ma túy tổng hợp nha. Dạ. Vì mọi người đang rất là lo lắng về ma túy tổng hợp. Và ma túy tổng hợp thì có lẽ là ở Việt Nam hiện nay có 3 loại tạm gọi là ma túy tổng hợp, là không phải là từ cây cỏ chiết xuất ra mà là tổng hợp. Thì nó có 3 cái loại là thuốc lắc này. Vâng. Hay là còn gọi là ecstasy đấy, hay là MDMA. Thì loại thứ hai là hàng methamphetamine, mà ở Việt Nam bây giờ đang dùng chủ yếu là loại tinh thể, nên là trông nó trong veo như là cái cục đá, cho nên gọi là đá. Thế và cái loại thứ ba là ketamine. Nhưng mà cái phổ biến nhất thì là hiện nay đang là hàng đá. Còn cái gọi là thuốc lắc thì chủ yếu là mọi người sử dụng ở vũ trường. Khi mà mọi người đi vũ trường muốn là cho nó gọi là feel hơn, nhảy đẹp hơn, tự tin hơn thì mọi người dùng thuốc lắc. Thì mọi người đang rất là lo lắng về bởi vì đá thì là cái loại phổ biến nhất. Bây giờ mọi người đang rất là lo lắng về hàng đá. Thì rất là nhiều người hiện nay, các cơ quan chính phủ cũng như là các phụ huynh thì cũng rất là lo lắng về vấn đề ma túy đá. Thế thì tôi cũng chỉ muốn là chia sẻ một tí về cái ma túy đá. Đấy là trong các loại ma túy thì các loại ma túy phổ biến thì có lẽ là ma túy đá là một cái loại mà nó gây hại khủng khiếp nhất. Nếu như mà chúng ta nhìn cái hình ảnh mà chụp não của cái người mà bị nghiện ma túy đá ấy, thì cái hình ảnh của não của người ta gọi là hình ảnh đám cháy rừng. Bởi vì ma túy đá nó có thể phá hủy não. Nó phá hủy, nó làm mất não, nó làm hỏng mất não ở một số những cái phần rất là quan trọng. Trong đó như là có những cái vùng về ký ức, những cái vùng mà kiểm soát về cảm xúc vân vân. Thành ra là dẫn đến là những cái người mà người ta bị lệ thuộc vào ma túy đá là người ta quên rất là nhiều, và người ta bị rối loạn cảm xúc, người ta không kiềm chế được, và người ta bị trong cái tình trạng là người ta không làm chủ được cảm xúc của mình. Thì cái sự mà phá hủy não đấy là nó rất là nguy hiểm. Nó nguy hiểm hơn tất cả các cái loại ma túy khác. Nhưng mà có một điều mà rất nhiều người không biết, đấy là nếu như mà người ta vẫn dùng ma túy đá thì dùng thế nào để cho nó đỡ hại. Đương nhiên là mình không bao giờ khuyến khích dùng ma túy đá rồi. Tốt nhất là đừng bao giờ dùng. Nhưng mà nếu như mà có một số bạn mà đang dùng thì chúng ta phải nhớ là phải dùng một cách thông minh, chứ không phải là cứ nhắm mắt mà dùng bừa, vô tội vạ. Đúng rồi. Và thế nào là dùng thông minh? Thứ nhất là khi mà đã dùng ma túy đá là phải uống rất nhiều nước. Bởi vì là ma túy đá thì nó làm cho thân nhiệt của chúng ta tăng lên, nó làm tăng chuyển hóa, cho nên là thân nhiệt của chúng ta tăng lên. Vì thế mà chúng ta thấy là những người mà dùng ma túy đá ấy là người ta không mệt đâu. Người ta không mệt. Người ta có thể nói chuyện hàng buổi được, người ta có thể trèo leo lên mái nhà vân vân, bởi vì người ta vô cùng là nhiều năng lượng, vì là nó làm tăng chuyển hóa. Nhưng vì là tăng chuyển hóa như thế cho nên thân nhiệt của người ta nó tăng lên. Khi mà thân nhiệt nó tăng lên thì nó sẽ phá hủy các cái cơ quan nội tạng.
giống như là một cái người bị sốt, cứ sốt như thế, chưa kể lại tăng chuyển hóa nữa. Thế thì để mà cho cái thân nhiệt nó giảm xuống, nó trở về cái mức bình thường thì phải uống rất nhiều nước. Cũng giống như là lái xe ô tô ngày xưa ấy, cứ phải có cái bình nước ấy để cho nó làm nguội cái máy ấy. Thì chúng ta tưởng tượng là như thế. Cái máy nó nóng quá thì nó cháy là lúc đấy là ngáo đá đấy. Nên là để cho đỡ ngáo ấy, để cho đỡ và đỡ nó, bởi vì ma túy đá nó không chỉ tác động đến não đâu, nó còn tác động đến tất cả các cái cơ quan nội tạng ở cơ thể. Trong đấy có cả tim, trong đấy có cả gan, trong đấy có cả thận. Cho nên là cái việc mà cho nước vào là rất là quan trọng. Cái thứ hai nữa là những cái người mà người ta dùng ma túy đá thì thường là người ta quên ăn và quên ngủ. Người ta không buồn ngủ đâu, bởi vì là rất là tỉnh táo, rất nhiều năng lượng. Và có nhiều người là dùng ma túy đá là vì như thế, vì người ta cần phải tỉnh táo, lái xe đường dài chẳng hạn, hoặc là có một số mà chị em đi làm nghề mại dâm ấy thì cũng phải rất là mệt, thì bây giờ chơi một tí vào thì cảm thấy nó khỏe hơn. Thế thì khi mà dùng ma túy vào là thường là mọi người sẽ không đói và không buồn ngủ. Cho nên là mình phải biết cái điều đấy. Mình biết là nếu như mà mình chơi vào mình sẽ không đói và không buồn ngủ, thì mình phải làm cái cách nào đấy để mình ngủ và mình ăn. Ăn là nhiệm vụ. Lúc này thì không phải là thèm ăn là ăn, mà ăn là nhiệm vụ. Tại vì là nếu không ấy thì ma túy nó làm cơ thể mình nó cứ đốt năng lượng, mà mình lại không bù năng lượng vào thì rõ ràng là cơ thể mình sẽ bị suy kiệt. Và đã có những cái trường hợp mà bị chết vì trụy tim mạch do là bởi vì cạn kiệt, nước cũng mất, sốt thì sẽ mất, cơ thể thân nhiệt nó tăng thì sẽ mất nước, không có ăn vào thì là suy kiệt. Và suy kiệt rồi thì có thể là trụy tim mạch mà chết. Nên là phải ăn. Và thứ nữa là phải ngủ. Mình phải biết rằng là dùng vào lúc nào để cho tránh cái giấc ngủ của mình ra. Mình vẫn phải đảm bảo ngủ, bởi vì ngủ là khi cái cơ thể của mình, các cái bộ phận trong cơ thể của mình nó có cái cơ hội để nó hồi phục. Thì ma túy đá hay là thuốc lắc hay là các cái loại ma túy khác thì cũng như vậy. Chúng ta phải nhớ lấy cái điều đấy để bảo toàn cái cơ thể mình đã. Thì sau đó thì mình sẽ tìm cái cách để xử lý cái vấn đề về ma túy. Nhưng mà khi mà chứ nếu không, não của mình hỏng rồi, tim của mình hỏng rồi, thận của mình hỏng rồi thì còn nói chuyện làm gì nữa, đúng không? Mình cũng sẽ hoặc gọi là thân tàn ma dại, hoặc là sẽ chết một cách rất là lãng xẹt. Không biết là có ai mà nghe cái câu chuyện mà chị Oanh vừa chia sẻ với lại bảo là nhỡ đâu chị vẽ đường cho hươu chạy thì sao? Không, nhiều khi mọi người vẫn hay nghĩ là nếu mà nói cho mọi người biết cách sử dụng như thế nào là an toàn thì là vẽ đường cho hươu chạy. Nhưng mà hươu nó chạy rồi, hươu nó vẫn đang chạy rồi, mình không vẽ thì người ta vẫn chạy, mà nó lại còn chạy lung tung, nó lại chạy còn đâm vào bụi rậm cơ. Cho nên là bây giờ mà để đặc biệt là để bảo vệ thế hệ trẻ thì mình nghĩ là điều rất là quan trọng là phải nói cho mọi người biết là làm thế nào để cho nó đỡ nguy cơ. Cái này gọi là giảm hại đấy. Mình khi mà mọi người chưa dừng được thì hãy làm cách nào để giảm hại. Ví dụ như là nói so sánh rất là thô thiển, để tránh bị tai nạn giao thông thì làm nào? Đừng đi ra đường nữa. Đúng, đừng đi ra đường. Thế nhưng mà nếu mà không đi ra đường thì nghe chừng là cũng với đa số nhiều người là không được, đúng không? Thế cho nên là mới phải đội mũ bảo hiểm, rồi thì thắt dây an toàn. Đấy, thì nôm na là như thế. Đương nhiên là so sánh này là khập khiễng, nhưng mà nói như thế để cho dễ hiểu. Vâng, chúng ta cũng lấy những cái ví dụ so sánh như vậy để cho mọi người dễ tưởng tượng về các câu chuyện mà chị em mình đang trò chuyện ngày hôm nay. Như vậy là xuyên suốt cả cái chương trình ngày hôm nay, ngày Thế giới phòng chống AIDS, nhưng chị em mình thì nói rất là nhiều câu chuyện về HIV, về mại dâm, về ma túy. Chương trình thì cũng không còn quá nhiều thời gian nữa. Chị có muốn khép lại cái buổi trưa công sở của chúng ta ngày hôm nay bằng một điều gì đó để có thể là truyền đến cho các thính giả, những người mà đang lắng nghe chị em mình từ đầu chương trình đến giờ không? Khi mà tôi hỏi các bạn ở trên Facebook của tôi là hôm nay nói chuyện gì, thì có một bạn đưa ra gợi ý là nói đến tình dục của người già. Tình dục người già. Người già. Thế nhưng mà như thế nào thì sẽ được gọi là già trong câu chuyện tình dục của chị?
Nhưng mà tôi thì tôi nghĩ rằng là tôi không định nói về tình dục của người già, mà tôi nói về tình dục. Để cho nó đỡ nặng nề. Dạ. Tình dục thì đa số mọi người là quan tâm. Vâng. Tôi chỉ muốn chia sẻ một tí này thôi, là tôi thì học bằng thạc sĩ về tình dục. Vâng. Yeah. Vậy thì em đoán là ông xã ở nhà cũng rất là tự hào luôn. Không biết có tự hào không, nhưng mà cho đến bây giờ thì vẫn có vẻ như là hài lòng. Nhưng mà vấn đề có một điều là tôi muốn chia sẻ. Mọi người hỏi là ôi dồi ôi, đi học cao học về tình dục thì chắc là phải nhiều kỹ năng kỹ xảo lắm, siêu phàm đấy. Nhưng mà cái điều mà quan trọng nhất mà tôi học được ấy là Đố Thắng biết là gì. Đi sang tận London để học ở một trường rất là danh tiếng với cái gọi là bằng thạc sĩ về tình dục, thì Đố Thắng biết là tôi đã học được cái gì. Em cũng đang nếu mà câu trả lời của em chắc cũng giống như những cái gì mà chị từng được nghe thôi. Em cũng đang rất là phân vân, không biết là bằng thạc sĩ về tình dục học thì nó sẽ giúp cho chị có được những cái gì ạ? Thật ra thì tôi chỉ học được một điều quan trọng nhất mà tôi học được mà liên quan đến tình dục. Tất nhiên là học được rất nhiều thứ, nhưng mà nếu mà nói về tình dục, điều quan trọng nhất đấy là các thầy cô giáo của tôi luôn nói rằng là tình dục ở giữa hai tai chứ không phải là ở giữa hai chân. Tình dục ở giữa hai tai chứ không phải giữa hai chân. Chị có thể cắt nghĩa cho em cái câu này nó chi tiết hơn một tí được không? Bởi vì em tin là rất nhiều thính giả cũng quan tâm đến chủ đề này. Em cũng quan tâm. Tại vì là vấn đề là nhiều khi mà cứ nói đến tình dục là chúng ta cứ phải là cái này cho vào cái kia mới là tình dục, đúng không? Nhiều người nghĩ như thế. Nhưng mà vấn đề là để mà tận hưởng được cái sự gọi là cái khoái cảm, rồi những cái điều mà tuyệt vời mà do tình dục đem lại, thì không nhất thiết là cứ phải cái này cho vào cái kia. Mà là vấn đề ở đây là tất cả mọi thứ mà chúng ta nó liên quan đến tình dục, từ những cái tưởng tượng, từ những cái lời nói, từ những cái cử chỉ, rồi cái cách mà chúng ta quan sát bạn tình của chúng ta, cái cách mà chúng ta trò chuyện, vuốt ve, thổ lộ, vân vân. Và tìm hiểu cái người bạn tình đấy, để xem là cái điều gì thì sẽ làm cho người ta hạnh phúc, người ta muốn ở gần với mình, người ta muốn ở bên cạnh mình. Chứ còn thật ra cái này cho vào cái kia nó cũng chỉ có một lúc thôi, đúng không? Thế còn nó không nhất thiết là chỉ là như vậy. Chính vì thế cho nên nó cũng hơi một tí là liên quan đến tình dục của người già. Tại vì tôi hay thấy mọi người nói rằng là đến tuổi này rồi thì còn làm ăn gì nữa. Rất là sai lầm nếu mà nghĩ rằng đến một tuổi thì sẽ không làm được gì nữa. Vẫn còn làm rất tốt nếu như mà chúng ta chịu khó suy nghĩ xem bạn tình của mình muốn gì, cái điều gì sẽ làm cho bạn tình của mình thỏa mãn. Có thể là cũng là cho vào, nhưng không nhất thiết là cái này cho vào cái kia. Thế và cái điều gì thì sẽ làm cho mình thỏa mãn, cái điều gì thì sẽ làm cho hai người thăng hoa. Nên là thôi, bây giờ nói tí thế thôi. Rồi, tức là đây giống như kiểu là mình tạm dừng một câu chuyện và sẽ mở đầu cho một cái câu chuyện khác. Chắc chắn là rất nhiều các bạn thính giả của Buổi Trưa Công Sở sẽ mong ngóng một ngày gần nhất sẽ được đón chị Oanh quay trở lại chương trình ngày hôm nay. Và em đồng ý với chị. Đúng là hôm nay khi mà trò chuyện với chị thì em thấy là cái điều mà chị học được khi mà cầm tấm bằng thạc sĩ về tình dục học, tình dục nằm ở giữa hai tai chứ không phải nằm giữa hai chân. Và khi mà chúng ta đạt được đến cái ngưỡng mà chúng ta xác định được là tình dục nằm ở giữa hai tai rồi, thì lúc đấy nó không còn phân biệt về tuổi tác nữa, không còn có mãn dục nam hoặc là mãn dục nữ nữa, đúng không ạ? Đúng rồi, lúc đấy thì cái thứ mà nằm giữa hai chân nó không quá quan trọng nữa. Vâng. Cảm ơn chị Oanh rất nhiều với cuộc trò chuyện rất là thú vị ngày hôm nay. Thay mặt ekip của chương trình và thay mặt các bạn thính giả, cảm ơn chị, và mong rằng một ngày gần nhất lại có cơ hội để tiếp tục nghe chị kể những cái chuyện rất là
thú vị. Thông thường thì những cái chủ đề nóng ví dụ như HIV, về mại dâm, về ma túy sẽ được đưa ra mổ xẻ một cách nó rất là nặng nề. Nhưng ngày hôm nay rõ ràng là các bạn thính giả thấy là câu chuyện của chúng tôi rất là nhẹ nhàng, và chắc chắn là những cái thông tin mà chị Oanh đưa để các bạn tiếp cận thì nó dễ dàng hơn rất nhiều so với những cái chương trình nó quá là chính luận, quá là khô cứng, đúng không ạ? Yeah. Cũng hy vọng là như thế. Vâng ạ. Cảm ơn Thắng, cảm ơn toàn bộ ekip và cảm ơn các vị thính giả đã lắng nghe. Vâng, và các bạn thân mến, buổi trưa công sở ngày hôm nay cũng xin được khép lại tại đây. Cảm ơn thính giả đã quan tâm theo dõi. Xin kính chào tạm biệt và hẹn gặp lại trong những chương trình tiếp theo. Bạn cho